Xin chào các bạn, chúng ta cùng học tiếng Việt lớp 1 nhé. Bắt đầu học thôi nào. Thờ. Thờ. Thu. Thờ u thu. Thư. Thờ u thư. Thỏ. Thờ o thò hỏi thỏ. Thờ hoa và thờ thường. Thật tuyệt vời, bạn đã hoàn thành bài học này. Bạn thích những con vật nào? Sờ. Thờ. Tờ. Thờ. Sờ. Thờ. Thờ. Chúc mừng bạn đã hoàn thành bài học này. Bạn hãy chạm vào nút bên dưới để quay về mục lục.